Cháy hết xịt. Quá trời. Cái chùm này. Yes. Trời nắng thì nó ngọt. Chỗ nào cũng có. Quá nhức chùm này rồi. Không đâu. Chứ trời, giống khỉ. Giống khỉ leo cây. Quá trời, nó chùm mình luôn rồi. Sặc luôn rồi. Cái này hái chân, hái chân muối ha. Kim Sang đang ăn mặn. Cái này ngọt hơn cái kia.